Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 151, sau khi Vương Lâm tặng cho Lý Nguyên vài món đồ, hai người cũng liền tách nhau ra, chuẩn bị cho trận chiến sinh tử với huyết tổ. Tiếp theo, sau khi tập 151 kết thúc, chúng ta sẽ tới với bản movie chiếu rạp Thí Tiên Chi Chiến. Trận chiến này vô cùng gay cấn, mình sẽ làm riêng một tập phim siêu hay để tặng mọi người. Và sau khi trận chiến sinh tử vô cùng hung hiểm giữa Vương Lâm và huyết tổ khép lại, chúng ta sẽ đến với những diễn biến trong tập 152 tinh nghịch. Tiếp theo, mở đập tập 152, chúng ta sẽ đến với cảnh Lý Nguyên đang rơi vào tình cảnh dầu cạn đèn tắt. Lúc này, Lý Nguyên đang trọng thương rất nặng, cánh tay phải vỡ vụn hư thối, nguyên thần bị tử khí bao bọc và đau đớn vì con bát diện phệ hồn trùng đang chui rúc bên trong. Hắn bị ba tu sĩ đuổi bắt không nhanh không chậm như mèo vườn chuột. Ba người này gồm một lão già tu vi âm hư đỉnh phong, một nam tử trẻ tuổi vấn đỉnh đại viên mãn và một nữ tử xinh đẹp quyến rũ. Nam tử trẻ tuổi kia coi Lý Nguyên như một cái bia ngắm để thử nghiệm độc trùng và thu thập tinh kiếm làm vui lòng mỹ nhân. Thanh niên này ngang ngược tuyên bố hắn là người của Diêu gia tại La Thiên Tinh Vực, một thế lực gia tộc hùng mạnh mà ngay cả Lôi Tiên Điện cũng phải kiêng nể vài phần. Tiếp theo, hắn đạp lên người Lý Nguyên rồi lớn giọng quát: "Để ta xem thử, người liên tiếp lấy được 9 thanh tinh kiếm từ nơi nào?" Nghe vậy, Lý Nguyên nở nụ cười thảm cay đắng hiện lên trên môi đáp: "Phải bỏ mạng ở đây thật sao? Cũng vậy thôi, bỏ mạng thì sao chứ, cũng là một cách để giải thoát. Chỉ có điều, Hứa huynh, Lý mỗ còn chưa truyền thụ cho ngươi tâm cấm." Đúng lúc Lý Nguyên nhắm mắt lại chờ sinh mệnh mình bị đám người kia kết liễu, thì bất ngờ một luồng sát khí ngút trời bất ngờ bùng nổ, bao trùm toàn bộ bầu trời mảnh vỡ đại lục. Không gian vặn vẹo, gợn sóng thiên địa tan ra và bóng dáng cao lớn, lạnh lẽo của Vương Lâm bước ra từ hư không, thanh âm vang lên quát: "Là ai cho các ngươi tư cách làm hại bằng hữu của ta?" Dứt lời, ánh mắt Vương Lâm sắc lạnh như băng, dừng lại trên thân thể của Lý Nguyên rồi chậm rãi rời sang ba người của Diêu gia. Không nói lời nào, thân mình Vương Lâm thong thả bước về phía trước một bước, như thuấn di đã tới trước mặt ba người của Diêu gia. Khi đám người kia kịp phản ứng thì đã quá muộn, thân thể thanh niên họ Diêu kia dưới một chỉ của Vương Lâm đã lập tức tan nát. Tiếp theo, nguyên thần của hắn liền bị Vương Lâm bắt lấy, hủy diệt thân thức, biến thành một đoàn nguyên lực. Thấy thế, nữ tử duy nhất sợ hãi lập tức lùi lại phía sau, thấy bạn mình bỏ mạng, cô ta chỉ muốn chạy trốn thật nhanh. Tuy nhiên, Vương Lâm chỉ bước một bước, hắn đã đi tới trước người nữ tử. Còn lão già cảnh giới âm hư kia, lão thấy vậy thì thân hình chợt lóe lên, không đi cứu người mà nhanh chóng lui về phía sau. Phía xa, Vương Lâm một chỉ điểm ra, nguyên lực bộc phá ra, như bạo long trực tiếp tiến vào trong cơ thể nữ tử kia. Tiếp theo, từ trong cơ thể cô ta, từng tiếng nổ vang lên, thân thể trực tiếp tan biến, nguyên thần bị Vương Lâm chụp lấy rồi ném về phía Lý Nguyên, xung nhập vào trong thân thể hắn, hóa thành nguyên lực làm dịu đi nguyên thần, đồng thời đem phần lớn thương thế trong cơ thể Lý Nguyên khôi phục lại. Làm xong, Vương Lâm ngẩng đầu lên, nhìn về phía bóng dáng lão già đang bỏ chạy ở phía xa xa, khóe miệng lộ ra một tia cười lạnh. Thân mình hắn bước về phía trước một bước, cả người phút chốc đã dung hợp với thiên địa, biến mất tại chỗ. Còn lão già kia, lão thì toàn lực bỏ chạy, nhưng bất ngờ phía trước hắn bỗng xuất hiện một gợn sóng. Tiếp theo, bóng dáng của Vương Lâm từ bên trong gợn sóng bước ra gằn giọng quát: "Kế tiếp, tới phiên ngươi." Dứt lời, một đạo lôi đình màu tím xuất hiện, theo cánh tay Vương Lâm chỉ ra, nó liền ngưng tụ hình thành một cánh tay lôi đình, đánh thẳng về phía lão già. Sắc mặt của lão già đại biến, hai tay bấm quyết, trong tay xuất hiện hỏa diễm hóa thành một màn chắn chặn lại đòn công kích của Vương Lâm. Khoảnh khắc va chạm, chỉ nghe thấy những âm thanh bang bang vang lên, tấm chắn hỏa diễm lập tức sụp đổ, lôi đình điên cuồng tiến vào trong cơ thể lão già. Ngay lập tức, lão già thổ huyết, sắc mặt trở nên tái nhợt, thân mình nhanh chóng lui về phía sau. Lúc này đây, lão già gần như hồn bay phách lạc, da đầu run lên hoảng sợ hỏi: "Tiền bối cho ta nói một câu." Nghe vậy Vương Lâm lạnh lùng hỏi: "Ngươi đã truy sát bằng hữu của ta mấy ngày?" Nói: 13 ngày, nhưng tiền bối, việc này hoàn toàn đều là do thiếu chủ Diêu gia gây nên, lão phu từng khuyên bảo nhưng không được. 13 ngày sao? Dứt lời, sát khí trong mắt của Vương Lâm lóe lên, hai ngón tay phải Vương Lâm kết thành kiếm chỉ, như tia chớp điểm về phía tay trái của lão già. Lão già kia biến sắc, đang muốn né tránh thì ngay lúc này, từ trong miệng Vương Lâm thốt ra một chữ: "Định." Tiếp theo, chỉ thấy một cánh tay khổng lồ đánh tới, chỉ nghe phịch một tiếng, toàn bộ cánh tay trái của lão phút chốc đã hoàn toàn tan nát. Đến đây, Vương Lâm nói: "Ta trả cho ngươi ngày thứ nhất, đây là ngày thứ hai." Dứt lời, bàn tay khổng lồ bay ra đánh vào chân trái của lão già. Ầm một tiếng, hơn phân nửa chân trái của lão già đã nổ tung. Tiếp theo, Vương Lâm lại quát: "Đây là ngày thứ ba." Dứt lời, Vương Lâm nhấc chân lên, đá vào đùi phải của lão. Bụp một tiếng, gần như chỉ trong khoảnh khắc, tứ chi của lão già đã bị tan nát mất 3 cái. Thu chân lại, tay phải của Vương Lâm lại điểm về cánh tay phải của lão già rồi nói: "Đây là ngày thứ tư." Dứt lời, lão già hét lên một tiếng bi phảm. Giờ phút này trong tâm thần của lão là một mảnh kinh hoàng, mơ hồ lão nhớ lại câu nói vừa xong của Vương Lâm hỏi: "Là ai cho ngươi cái tư cách đả thương bằng hữu của ta?" Những lời này như sấm đánh ầm ầm vang lên trong tai lão. Suy nghĩ vừa dứt thì Vương Lâm đã quát: "Ngày thứ 5, 6, 7, rồi cuối cùng là ngày thứ 13." Đến ngày thứ 13, tay phải Vương Lâm biến thành chưởng, mang theo một nguồn năng lượng lạnh như băng vỗ lên người lão già. Một âm thanh răng rắc trong trẻo vang lên, thân thể của lão già hoàn toàn sụp đổ, toàn bộ vỡ tan, chỉ toàn là huyết sắc bắn tung tóe. Đến đây, nguyên thần của lão bay ra, giữa không trung run rẩy quát:
Diêu gia sẽ không bỏ qua cho ngươi. Nghe vậy, Phương Lâm lập tức lấy ra tôn hồn phiên, đại phiên rộng 10 trượng tung bay, lộ ra hình ảnh của huyết tổ bên trên đó. Sau đó, Phương Lâm bình thản hỏi, ngươi có biết hắn không? Thanh âm vừa dứt, lão già kia lộ ra vẻ hoảng sợ. Hắn tuy không nhận ra người này là ai, nhưng tướng mạo cùng với Diêu gia lão tổ thì có tới 7 phần tương tự. Không đợi lão già trả lời, từ biểu tình của lão già này, Phương Lâm cũng đã biết được đáp án. Đến đây, Phương Lâm không nói thêm gì, nguyên lực trong cơ thể bỗng phát ra, tràn ngập bốn phía rồi co rút lại, phong tỏa nguyên thần của lão già kia. Tiếp theo, Phương Lâm không chút nương tay trực tiếp xóa sạch thần thức của lão, lấy nguyên thần đó hóa thành một luồng nguyên lực đại bổ rồi ném thẳng về phía Lý Nguyên. Nhận được 3 luồng nguyên lực thuần khiết từ 3 tu sĩ Diêu gia, cơ thể Lý Nguyên chấn động mãnh liệt. Độc trùng bát diện phệ hồn trùng trong cơ thể hắn lập tức bị nguyên lực rào rạt ép ra ngoài và diệt sạch. Những vết thương chi kịt và cánh tay hư thối nhanh chóng ngưng máu, nguyên thần đang trên bờ vực sụp đổ cũng khôi phục lại. Đến đây, Phương Lâm thu hồi tất cả túi trữ vật cùng bộ phi kiếm rơi rãi trên mặt đất, sải bước tiến gần lại gần Lý Nguyên. Hắn vung tay đánh ra hàng loạt cấm chế bảo vệ xung quanh, rồi khoanh chân ngồi xuống bên cạnh hộ pháp, nhàn nhạt nói: "Lê huynh, không sao rồi, hãy tập trung trị thương trước đi." Nghe vậy, Lý Nguyên nuốt nước bọt, hắn run rẩy nói: "Hứa huynh, tu vi của ngươi đã bước vào bước thứ 2, đạt tới dương thực rồi sao?" "Đúng vậy, nhờ chút cơ duyên trong lúc độ thiên kiếp mà thành. 13 ngày qua bị bọn chúng lăng mạ, Lý mỗ đã chuẩn bị tâm lý hồn chi phách tán, không ngờ Hứa huynh lại xuất hiện kịp thời như vậy. Đại ân này, Lý mỗ muôn đời không quên. Sau khi khôi phục, ta nhất định sẽ truyền thụ trọn vẹn tâm cấm của Lý gia cho ngươi. Việc tâm cấm để sau hãy tính, giờ đây ngươi cứ dưỡng thương cho tốt." Vương Lâm xua tay, ánh mắt nhìn ra khoảng không hư vô xa xăm, giọng nói trở nên trầm lặng. La Thiên tinh vực này sóng ngầm cuồn cuộn, Diêu gia hay Lôi Tiên điện cũng vậy. Muốn đứng vững và cướp đoạt tiên thuật tại Lôi Tiên giới này, chúng ta cần phải chuẩn bị kỹ càng hơn nữa. Nghe vậy, Lý Nguyên liền gật đầu. Nửa tháng tiếp theo, dưới sự bảo hộ tuyệt đối của một cường giả dương thực như Vương Lâm, Lý Nguyên dần dần bình phục thương thế, nguyên thần khôi phục được 6-7 phần. 8 thanh đoàn kiếm cổ cũng được trả về trọn vẹn cho Lý Nguyên. Khi thấy Lý Nguyên đã có thể tự do vận chuyển cấm chế, Phương Lâm đứng dậy, ánh mắt sáng như sao xa, chuẩn bị cùng Lý Nguyên tiến sâu hơn vào trung tâm Lôi Tiên giới để bắt đầu hành trình tranh đoạt động phủ tiên nhân thực sự. Không lâu sau, Phương Lâm đã dẫn theo Lý Nguyên phi hành trên không trung. Vương Lâm đi trước, Lý Nguyên theo sát phía sau, nhận ra đây là dẫn cơ phủ, nơi tiên nhân từng giao dịch trước khi Lôi Chi tiên giới sụp đổ. Cả hai đi qua đống phế tích hoang tàn im ắng. Lý Nguyên nhận định sân cửa hàng lớn nhất của các phủ giao dịch thường nằm ở phía đông nên dẫn đường từ đó. Không lâu sau, cả hai đã dừng lại ở trước một tòa truyền tống trận cũ nát. Lý Nguyên nhận ra đây là trận pháp dẫn vào mật thất cửa hàng tiên nhân. Do tiên lực duy trì đã tiêu biến từ lâu, trận pháp trở thành tử trận. Nhìn nó, Lý Nguyên nói, không ngờ dưới đống đổ nát lại ẩn giấu một trận pháp. Đáp lại, Vương Lâm cũng lẩm bẩm, đáng tiếc trận pháp này đã tồn tại quá lâu, đã trở thành tử trận. Nghe vậy, Lý Nguyên mỉm cười đáp, không sai, nhưng cấm thuật của Lý gia ta lại có cách khiến tử trận hồi sinh. Dứt lời, Lý Nguyên bấm quyết, nguyên lực ầm ầm lan rộng khắp mặt đất. Khi trận pháp bắt đầu xuất hiện gợn sóng, Lý Nguyên đánh ra một đạo cấm chế từ mi tâm nhập vào trận pháp. Ngay lập tức, một cột sáng rực rỡ đột ngột phun lên tận trời làm nơi đây rung động. Cột sáng chiếu rực thu hút các tu sĩ gần đó. Một người hét lớn nói: "Thiên địa dị tượng, ắt hẳn là trọng bảo, mau!" Dứt lời, hàng loạt tu sĩ lao tới kéo theo công kích phóng ra. Nhận thấy hai đạo kiếm quang của tu sĩ vấn đỉnh trung kỳ đang lao tới, Phương Lâm vung tay đánh nát một mảnh tường, đánh văng bụi đất tạo thành một vòng tròn ranh giới rộng nghìn trượng xung quanh, rồi lạnh lùng quát: "Trong vòng ngàn trượng, kẻ nào tiến vào lập tức bỏ mạng." Đến đây thì hết tập 152 Tiên nghịch. Liệu rằng tập 153 và tập đặc biệt Thí Tiên chi chiến sẽ hấp dẫn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.